mình sẽ tự chế một chiếc máy bay bằng một cái cánh của một hộp mì tôm. Đó. Và bây giờ mình sẽ cho nó bay trên trời. Không biết có thành công không nhé. Nếu không thành công thì xin các bạn bỏ qua. Ok, bây giờ bắt đầu nào. Yes. Ôi, đúng là một hàng nghịch ngu đó mà.